Ông chủ, rau của ông. 8 đồng. Được. Tiền đây. Lần sau lại ghé ủng hộ. Được thôi. Ông chủ tới rồi. Rau tôi mới nhập về, còn tươi lắm. Cần gì nào? Từ lâu tôi đã nghe nói phố đông chúng ta có một Tây Thi bán rau. Này được gặp. Quả nhiên là thật. Ông chủ muốn gì cứ nói. Bà chủ, bán rau kiếm được mấy đồng? Tôi có 500 đồng. Mua bà. Thế nào? Ông chủ, tôi chỉ là người bán rau. Tôi không làm mấy chuyện này. Bà chủ, việc gì cũng có lần đầu mà. Được thư giãn, lại còn kiếm được tiền, sao lại không làm? Ta muốn xem ngươi có thể gọi ai đến đây. Ngươi không biết làm vậy là phạm pháp sao? Thả ra. Phạm pháp? Quách gia chính là ông trời của Trung Nguyên, còn sợ luật pháp gì chứ? Bà thấy tôi nói có đúng không? Phu nhân, các người là người của Quách gia. Các người canh chừng cho kỹ. Được. Thả ra. Vốn dĩ Quách quân thiếu gia muốn tha cho ngươi một con đường sống, muốn trách thì trách đứa con trai của ngươi, Tề Thiên. Hắn đã trở lại. Tề Thiên? Ai bảo hắn lại đắc tội với Quách quân thiếu gia chứ? Cuối cùng con cũng tìm được mẹ rồi. Trở về là tốt rồi, con trai. Trở về là tốt rồi. Mẹ, sau này mẹ không cần phải sống cuộc đời ẩn danh nữa. Có con ở đây, không ai dám làm hại mẹ đâu. Bá mẫu, chúng tôi sẽ bảo vệ bà. Tiểu Đông, không được. Thế lực Quách gia quá lớn, căn cơ của các người còn non nớt, không đấu lại được hắn đâu. Chúng ta chạy đi. Mẹ, hãy tin con. Con đã bảo mẹ sẽ bình an vô sự, thì nhất định sẽ bình an vô sự. Còn Quách gia, không còn là Quách gia kiêu ngạo như trước nữa rồi. Khẩu khí thật lớn. Người khó bảo toàn bản thân là người chứ. Tề Thiên, người đắc tội với điện chủ, phạm phải đại tội. Đừng nói là Quách gia chúng ta. Ngày mai tại đại hội thăng chức, điện chủ sẽ đích thân trừng phạt ngươi. Đến lúc đó, ngươi ngủm chắc rồi. Bớt nói nhảm. Hắn nói là thật sao? Con thật sự đắc tội với điện chủ rồi sao? Mẹ, con trai khi nào lại lừa mẹ chứ? Tin con đi. Chúng ta đi. Chúng ta đi. Áp giải bọn chúng đến sở thi hành pháp luật. Vâng. Trung Nguyên đệ nhất vũ thần Nhậm Ngã Hành, Vũ thần vệ, bái kiến điện chủ. Tổng tài gia sản đệ nhất thế giới Vũ Phi Phàm, bái kiến điện chủ. Bái kiến tinh điện điện chủ. Bái kiến tinh điện điện chủ. Tất cả đứng dậy đi. Không biết điện chủ lần này triệu tập có gì phân phó? Lôi lão hổ, các ngươi có ai quen biết? Lôi lão hổ là gia chủ Lôi gia, là một tay che trời của thế giới ngầm Hoài Quan, nhiều năm qua hoành hành bá đạo. Về việc này, điện chủ, năm đó trong quá trình vây bắt mẫu thân ta, có phải người này không? Đúng vậy. Xem ra sự nhẫn nhịn của ta trong khoảng thời gian này
khiến bọn chúng tưởng rằng ta lại có thể giống như trước đây, tùy ý bị giày xéo. Vậy, ý của điện chủ là sau đêm nay không còn Lôi Gia nữa. Vâng. Đại nhân, có tin tức khẩn cấp. Chuyện gì vậy? Lôi Gia Lôi lão hổ tung ra tin tức, vào ngày mai diệt trừ Thi gia. Tề Thiên nhận được tin tức, đã một mình đi tới Lôi Gia rồi. Cái gì? Hắn không biết Lôi lão hổ ăn thịt người, không nhả xương sao? Đại nhân, bây giờ phải làm sao? Đi, theo ta đến Lôi Gia. Nhưng mà vết thương của cô chưa lành. Nếu ta đến muộn một bước, hắn bất cứ lúc nào cũng sẽ gặp nguy hiểm đến tính mạng. Mẹ thật sự nghĩ cái tên vô dụng đó có thể giải quyết việc này sao? Làm sao hắn có thể giải quyết được chứ? Vậy Lôi lão hổ phải làm sao? Làm sao bây giờ? Làm sao ta biết phải làm sao chứ? Ngô gia, chúng ta có thể tìm Ngô gia giúp đỡ mà. Có lẽ chỉ có thể tìm bọn họ thôi. Ngài đã phát động lệnh tiêu diệt Thi gia. Không sai, là Quách quân thiếu gia đích thân căn dặn. Thi gia và Quách gia, tên phế vật bị vứt bỏ đó, đều phải ngủm cho ta. Nhưng mà diệt trừ Thi gia là chuyện ngày mai. Tối nay, trước tiên để chúng ta hưởng thụ một chút. E rằng các ngươi không có cơ hội này đâu. Ta còn tưởng là ai, thì ra là tên bị vứt bỏ này. Thế nào? 10 năm không gặp, cuộc sống lưu vong ở nước ngoài, mùi vị thế nào? Mùi vị cũng được. 10 năm không gặp, lá gan ngược lại béo lên không ít. Đơn thương độc mã mà dám xông vào địa bàn của ta, ngươi có biết không? Trên lệnh truy nã của ngươi ở Quách gia, tiền thưởng lên tới 50 triệu. 50 triệu. Bên ngoài có 500 tỷ mua đầu của ta, nhưng đến nay chưa có ai dám động. Khẩu khí thật lớn. Vốn dĩ ta muốn ngày mai săn bằng Thi gia xong sẽ bắt ngươi luôn thể, không ngờ ngươi lại tự tìm đến. Bây giờ quỳ xuống cho ta, gọi một tiếng ông nội. Ta có thể đối với Thi gia xử nhẹ. Ngươi cảm thấy ta đến để cầu xin ngươi, chứ còn gì nữa. Ngươi sai rồi. Lần này ta đến là muốn tính sổ rõ ràng với ngươi. Món nợ máu năm đó ghê gớm thật. Quả không hổ danh là thiếu chủ tiền nhiệm của Quách gia. Khí thế vừa rồi thật sự có chút khuynh đảo càn khôn. Tuy nhiên ta không thích lắm. Đánh gãy hai chân hắn, bắt hắn quỳ xuống nói chuyện với ta. Vâng. Gan to thật. Giang Vũ Đồng, sao cô ta lại đến đây? Lôi lão hổ, người thật to gan, dám ra tay trước mặt ta sao? Hóa ra là Tinh Nguyệt Vũ Thần. Nghe nói Tinh Nguyệt Vũ Thần nhan sắc tuyệt trần, hôm nay gặp mặt quả nhiên danh bất hư truyền. Đã biết rồi, sao còn chưa mau đầu hàng? Giang Vũ Thần, ngươi không biết sao? Bắt Tề Thiên là mệnh lệnh của Quách gia. Vậy thì sao? Quách quân thiếu gia đã sớm đoán được ngươi sẽ ra mặt ngăn cản, nên đã đặc biệt phái Hắc Bạch Song Sát đến. Tinh Nguyệt Vũ Thần đã lâu không gặp. Hắc Bạch Song Sát, không sai, cả hai đều là cường giả. Bên ngoài còn có hàng chục cao thủ. Ta đoán Giang Vũ Thần ngươi cũng không có năng lực lấy một địch trăm. Giang Vũ Thần, ta cho ngươi hai lựa chọn.
Thứ nhất, người rút lui ngay bây giờ. Từ nay về sau làm thượng khách của Quách gia. Thứ hai, một mình giao chiến với hai cường giả và hoàn toàn trở mặt với Quách gia. Tự ngươi lựa chọn đi. Đại nhân, hôm nay ta nhất định phải đưa Tề Thiên đi. Xem ra ngươi đã chọn con đường thứ hai. Vậy thì đừng trách ta vô tình. Lên. Xem ra danh hiệu của Giang Vũ Đồng ngươi chỉ là hư danh thôi. Dưới tay Hắc Bạch Song Sát, ngươi cũng không đỡ nổi một chiêu. Đắc ý cái gì? Nếu không phải đại nhân của chúng ta bị thương, đám tạp nham các ngươi hôm nay đều phải ngủm ở đây. Vậy sao? Ta đang đứng trước mặt ngươi đây. Ngươi có thể làm ta bị thương dù chỉ một chút không? Tuy nhiên, đối xử như vậy với một tinh nguyệt nữ thần như Hoa Như Ngọc, quả thật có chút đáng tiếc. Ngươi muốn làm gì? Không làm gì cả. Bây giờ ta đang hơi bực mình. Chi bằng để ngươi giúp ta hạ hỏa. Lôi lão hổ, ngươi chỉ còn sống được 1 phút nữa. Ngươi không nói ta cũng quên mất ngươi rồi. Thế nào? Ngươi còn muốn anh hùng cứu mỹ nhân sao? Anh hùng cứu mỹ nhân, ta không hứng thú. Nhưng nàng ấy tặng ta một món quà, ta phải trả lại. Xem ra tên bị ruồng bỏ như ngươi cũng không phải là vô dụng. Ngươi vẫn có chút bản lĩnh. Thả bọn họ ra cho ta. Tề Thiên, cũng coi như ngươi còn chút lương tâm. Tề Thiên, đừng lo cho tôi, huynh đi trước đi. Chúng ta không cần phải đi. Kẻ phải đi là bọn chúng. Não ngươi bị uống nước rồi sao? Không ai được phép rời khỏi đây. Hai vị cường giả, lấy mạng chúng cho ta. Nhậm đại nhân tới. Nhậm đại nhân, ngài sao lại tới đây? Lôi lão hổ, hành hung lấy mạng người, ngỗ nghịch chủ thượng, tội ác tày trời. Hôm nay ta thay mặt tinh điện trục xuất ngươi. Nhậm đại nhân tha mạng. Đại nhân, rốt cuộc chuyện này là sao? Người của thần điện sao lại đột nhiên đến đây? Tinh điện là thần điện đệ nhất thiên hạ, ngoại trừ vị điện chủ vô thượng kia, không ai có thể ra hiệu lệnh tinh điện vệ. Người cho rằng điện vệ là do hắn gọi tới. Hắn làm sao có thể có bản lĩnh lớn như vậy? Tề Thiên, ngươi nói thật đi. Ngươi có phải là... Thật không dám giấu, ta chính là tinh điện điện chủ mà các ngươi vừa mới nhắc đến. Đừng có giỡn mặt với ta. Điện chủ là người, ngay cả đại nhân chúng ta cũng phải cả đời theo đuổi thần tượng, giống như ngươi ở trong công trường làm công nhân. Điện chủ cũng có lý do bất đắc dĩ phải làm thợ hồ mà. Thôi được rồi, ngươi không muốn nói thì ta cũng không ép ngươi. Nhưng mà ngươi nhớ kỹ, sau này đừng giả làm điện chủ. Đây chính là đại kỵ. Hơn nữa mấy ngày nữa, đại nhân chúng ta sắp thăng cấp điện vệ, trở thành một phần của tinh điện. Nếu chuyện ngươi mạo danh điện chủ bị người khác phát hiện, thì con đường làm quan của đại nhân chúng ta sẽ bị ảnh hưởng. Thời gian không còn sớm nữa, ta sẽ đem chuyện tối nay báo cáo lên trên. Ta đi trước đây. Khoan đã. Tối nay, mặc dù nói ngươi không giúp được gì, nhưng xả thân cứu người, tấm chân tình này vẫn khiến ta rất cảm động. Ngươi hãy cầm lấy ngọc bội này, đến lúc cần thiết nó có thể cứu ngươi một mạng. Tặng cho ta sao? Vậy ta xin nhận.
Đại nhân, tôi vẫn không hiểu tại sao người của thần điện lại đến đây. Không hiểu thì đừng nghĩ nữa. Cách hành sự của người thần điện vốn dĩ khó mà đoán được. Có thể là bởi vì vị thần điện điện chủ kia gần đây đã đến Hoài Quan, thuận tiện thanh trừ luôn xảo huyệt. Đại nhân, cô vẫn còn nghĩ đến tên công nhân đó sao? Lần này vì cứu hắn, cô suýt nữa rơi vào nguy hiểm. Đến cuối cùng lại chỉ tặng một miếng ngọc rách. Theo tôi thấy, hắn ta đúng là đồ xúi quẩy. Thôi nào Lộc Y, cô đừng nói hắn như vậy nữa. Cô có thấy miếng ngọc này cũng khá đẹp không? Tiêu rồi. Tinh Nguyệt Vũ Thần lừng lẫy lại trở thành kẻ si tình. Tại sao lại trễ 3 phút? Xin lỗi, thuộc hạ làm việc không hiệu quả. Đã hỏi ra tin tức gì về mẹ tôi chưa? Đã thẩm vấn thuộc hạ của Lôi lão hổ, nhưng mà hiện tại vẫn chưa có manh mối. Tiếp tục thẩm vấn. Vâng. Đúng rồi, Lôi gia bây giờ có phải có rất nhiều bất động sản thuộc trạng thái vô chủ không? Đúng vậy. Người giúp ta sắp xếp lại. Đến lúc báo cáo với Thi gia rồi. Đã hiểu. Sự việc là như thế này. Vì tiếp nhận tên công nhân đó, nhà họ Quách giận lây sang chúng ta. Lôi gia càng muốn san bằng Thi gia chúng ta. Ngô thiếu, bây giờ chỉ có ngài mới cứu được chúng ta. Được thôi, ta và Gia Hân tình đầu ý hợp, chúng ta xem như là người một nhà rồi. Việc này ta nhất định sẽ giúp. Tốt quá, tôi đã nói mà, Ngô thiếu gia sẽ giúp chúng ta. Ngô thiếu gia, nhà Lôi lão hổ sắp đến rồi, rốt cuộc có biện pháp gì không? Biện pháp tạm thời thì có, chỉ là Lôi gia dựa vào Quách gia, e rằng có chút khó khăn. Ngươi có yêu cầu gì cứ việc nói. Vậy ta không khách sáo nữa. Ta có 3 yêu cầu. Đầu tiên, ta không muốn ở Thi gia nhìn thấy tên công nhân đó nữa. Không vấn đề gì. Đợi chuyện này qua đi, ta sẽ đuổi tên phế vật đó ra khỏi Thi gia chúng ta. Thứ hai, ta muốn Gia Hân gả cho ta. Việc này chúng tôi cũng cầu còn không được nữa là. Vậy còn thứ ba? Về phần thứ ba, ta muốn 1/2 tài sản của Thi gia. Không được. Tài sản liên quan đến mạnh mạch của một gia tộc, nếu đột nhiên mất đi 1/2, Thi gia chúng ta sẽ nhanh chóng bị các doanh nghiệp khác thôn tính. Điều này tuyệt đối không thể đồng ý. Bá phụ, tôi biết Thi gia các người đang gặp khó khăn, nhưng Ngô gia chúng tôi muốn dẹp yên tai họa này cũng phải hao tổn sức lực. Nếu ngài ngay cả thứ này cũng không muốn bỏ ra, thì bên phía cha tôi e là không dễ ăn nói lắm. Bá phụ, ngài hãy suy nghĩ lại. Nếu bây giờ Lôi lão hổ thật sự đến đây, thì ra các người sắp bị san bằng thành bình địa rồi. Đến lúc đó, ông còn giữ lấy số tài sản này thì có ý nghĩa gì nữa? Ngô thiếu nói đúng đấy. Tiền mất có thể kiếm lại được, người mất rồi thì mất luôn. Thiếu gia, chuyện này tôi thay mặt lão Thi đồng ý. Vậy thì dễ rồi. Đây là tôi đã chuẩn bị sẵn thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần. Bá phụ, nếu không có vấn đề gì thì ký đi hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Ngô thiếu, những điều này tôi đều có thể đồng ý với ngài, nhưng chuyện hôn sự của Gia Hân tôi không thể đồng ý. Bởi vì chúng tôi với Tề Thiên đã lập một giao kèo, cho nên chuyện hôn sự này dù thế nào đi nữa cũng phải đợi Tề Thiên trở về rồi mới nói. Giao kèo? Đúng là có chuyện này, nhưng mà đó cũng là một cái cớ để đuổi hắn ra khỏi Thi gia chúng ta. Ông còn trông chờ hắn ta đến giải quyết vấn đề sao? Ra là vậy.
Vậy thì, bá phụ, mau ký đi. Nếu không Lôi Gia tìm đến cửa, thì tất cả đều muộn. Ông còn chần chừ gì nữa? Biết đâu tên phế vật đó đã cao chạy xa bay rồi. Tề Thiên, cậu về đúng lúc lắm. Thời gian có hạn, cậu tự đi thu dọn hành lý đi. Thu dọn hành lý? Phải. Theo giao kèo, cậu thua rồi thì nên rời khỏi thi gia tôi. Bây giờ không đi còn muốn ở lì đến bao giờ? Cậu đừng nói là Lôi Gia đã bị cậu dàn xếp rồi nhé. Lôi Gia đã bị loại khỏi Hoài Quan rồi. Đám người Lôi lão hổ không còn khả năng lật kèo nữa. Ý cậu là nắm giữ toàn bộ thế lực ngầm Hoài Quan Lôi Gia bị cậu một đêm san bằng rồi. Nói chính xác là 1 tiếng 3 phút. Nói khoác không biết ngượng. Lôi Gia tung hoành Hoài Quan mấy chục năm, quan hệ chằng chịt phức tạp. 1 tiếng tiêu diệt Lôi Gia, e là ngay cả Quách gia ở kinh thành cũng không làm được. Tên công nhân như cậu lấy đâu ra tự tin vậy hả? Thôi đi, Ngô thiếu. Một tên phế vật ba hoa trích chòe, cần gì phải chấp nhặt với hắn. Cũng đúng, bá phụ. Tề Thiên mà ngài nhắc đến cũng đã đến rồi. Chúng ta bây giờ nên ký hợp đồng rồi chứ. Đừng do dự nữa, không ký thì không kịp đâu. Ngô thiếu, một lời đã nói ra, lời nói ra như bát nước hắt đi. Lôi Gia đã bị diệt. Hợp đồng này không cần ký. Tề Thiên, cậu đủ rồi đấy. Bây giờ Lôi Gia đang trên đường đến đây. Bây giờ Ngô thiếu là cơ hội duy nhất cứu chúng ta. Đúng vậy, Tề Thiên, sao ngươi lại manh động như vậy? Ta không hề manh động. Ngô Dụng này âm mưu hiểm độc, có ý định chiếm đoạt tài sản của Thi gia. Kẻ thực sự muốn hãm hại Thi gia chính là hắn. Vớ vẩn. Bớt ngậm máu phun người đi. Ta để bá phụ ký hợp đồng là để cứu vãn Thi gia tốt hơn. Bá phụ bá mẫu còn giúp hai người như vậy, vậy mà hai người lại dung túng cho hắn. Ta muốn hỏi, đây là ý gì? Ngô thiếu, ngài đừng giận. Tất cả đều là do tên phế vật đó cứ làm theo ý mình, không liên quan gì đến chúng ta cả. Ngài, xin ngài hãy cho thêm một cơ hội. Đúng vậy, Ngô thiếu, huynh không thể nhắm mắt làm ngơ được. Được. Vậy ta sẽ nể mặt Dạ Hân mà cho các ngươi thêm một cơ hội. Hợp đồng có thể soạn lại một bản khác, nhưng Tề Thiên nhiều lần sỉ nhục ta, còn xé bỏ hợp đồng của ta. Ta muốn hắn bây giờ quỳ xuống xin lỗi ta. Không quá đáng chứ? Không quá đáng. Đồ vô dụng, nghe thấy chưa? Còn không mau quỳ xuống cho Ngô thiếu. Tề Thiên ta quỳ trời quỳ đất, quỳ cha mẹ, không quỳ súc sinh. Ngươi, Tề Thiên, ngươi còn nhớ ơn cứu mạng năm xưa của cha ta không? Ân tình của Thi thúc thúc với ta chưa bao giờ quên. Vậy thì tốt. Vậy bây giờ ngươi hãy quỳ xuống xin lỗi Ngô thiếu đi. Đây là cách duy nhất ngươi có thể báo đáp chúng ta. Thi gia, lễ đến. Thi gia chủ, đây là những bất động sản do Lôi gia để lại, tổng giá 1,5 tỷ. Từ hôm nay giao lại cho Thi gia. Bất động sản Lôi gia để lại. Cái này là ý gì? Mọi người vẫn chưa biết sao? Lôi gia đã chính thức bị tiêu diệt vào tối qua. Từ hôm nay trở đi, Hoài Quan không còn Lôi gia nữa. Không thể nào. Lôi gia là hoàng đế ngầm của Hoài Quan, sao có thể nói diệt là diệt được? Tề Thiên, người tìm diễn viên có ý nghĩa gì? Người nghĩ hắn đang diễn sao? Chẳng lẽ không phải sao? Chẳng lẽ người thật sự tiêu diệt Lôi gia chỉ trong một đêm? Xem tin tức đi. Điều này không thể nào. Dạ Hân, con thấy gì rồi?
Những gì hắn nói đều là sự thật. Mẹ tự xem đi. Lôi Gia coi trời bằng vung đã bị phong tỏa vào hôm qua, mất thời gian 1 giờ 03 phút. Hoàn toàn trùng khớp với những gì hắn nói. Tề Thiên, thúc quả nhiên không nhìn lầm con. Phải đó, ta đã biết, con nhất định làm được. Quỳ xuống không phải là cách duy nhất để báo đáp Thi Gia sao? Tất cả đều là hiểu lầm. Là hiểu lầm thôi. Nào, Gia Hân, mau, xin lỗi Tề Thiên ca ca của con đi. Xin lỗi, tôi không ngờ người thật sự có bản lĩnh diệt cả Lôi Gia. Chỉ là tôi vẫn rất tò mò, trong 1 tiếng đồng hồ diệt cả Lôi Gia, người đã làm thế nào? Thâm nhập vào xào huyệt, dùng thủ đoạn sấm sét để trấn áp. Còn thủ đoạn sấm sét nữa chứ? Người thật sự biết khoác lác đấy. Tề Thiên, chỉ dựa vào ngươi sao? Ngô thiếu, ngươi có ý gì? Tề Thiên là con rể tốt của Thi Gia ta, sao ngươi có thể nói như vậy? Bá phụ bá mẫu, hai người phải nhận thức rõ hiện thực. Việc Lôi Gia bị diệt chẳng liên quan gì đến Tề Thiên cả. Hai người nhìn cho rõ. Trên bản tin này viết Lôi Gia gây nên tội ác tày trời, chọc giận Tinh Điện, bị Tinh Nguyệt Vũ Thần và Tinh Điện liên hợp trấn áp. Toàn bộ bài báo không hề nhắc đến Tề Thiên một chữ nào. Bây giờ ngươi còn dám nói là do ngươi trấn áp sao? Bọn họ không có mặt ở hiện trường, không nhắc đến tôi cũng là chuyện bình thường. Vẫn còn giả vờ. Bá phụ bá mẫu, theo tôi được biết, Tinh Nguyệt Vũ Thần sắp gia nhập Tinh Điện. Nếu tôi đoán không nhầm, lần này Lôi Gia bị diệt chính là do Tinh Nguyệt Vũ Thần phát động. Cho nên người mà hai người nên cảm ơn là Tinh Nguyệt Vũ Thần, chứ không phải tên hề nhảy nhót này. Đúng rồi, Tề Thiên, tôi cứ bảo sao ngươi bỏ chạy rồi lại đột nhiên quay về. Hóa ra là biết tin trước nên cố tình quay về để nhận công. Nếu không phải nhờ Ngô thiếu, tôi thật sự đã bị ngươi lừa rồi. Vậy những giấy chứng nhận nhà đất này chắc cũng là do ngươi đi đâu đó ăn trộm mà có. Ba, những thứ này chúng ta không thể nhận. Trong sạch tự khắc sáng tỏ. Thôi được rồi, nếu mối nguy đã được giải quyết rồi thì chúng ta đừng truy cứu thật giả nữa. Tuy nhiên, Tinh Nguyệt Vũ Thần đã nhiều lần giúp chúng ta nên đàng hoàng báo đáp cô ấy mới phải. Tề Thiên, lễ thăng chức của Tinh Nguyệt Vũ Thần, đến lúc đó ta sẽ đích thân dẫn con đến tận mặt cảm tạ cô ấy. Tề Thiên, ta nên gọi ngươi là tên phế vật công nhân nông thôn hay là kẻ bị Quách gia ruồng bỏ đây? Ngươi muốn nói gì? Ta muốn cảnh cáo ngươi, tốt nhất nên tránh xa Thi Gia ra. Lần này ngươi may mắn tránh được Lôi Gia. Lần sau người mà ngươi phải đối phó chính là Quách gia. Ngô thiếu, Quách gia. Điện chủ, căn biệt thự này gọi là Cửu Tiêu Điện, là biệt thự xa hoa nhất Hoài Quan. Miễn cưỡng xứng đáng với thân phận của ngài. Ngài sau này có thể tạm thời ở đây. Đại nhân, tàn dư của Lôi Gia đã bị Tinh Điện điện vệ bắt giữ toàn bộ. Những người này cô cần xử lý sao? Chuyện của Lôi Gia cứ giao cho các ngươi xử lý. Hiện tại ta còn có việc quan trọng hơn cần xử lý. Việc quan trọng hơn, vừa nhận được tin tức Tinh Điện điện chủ mấy hôm trước đã đến Hoài Quan, hiện đang tạm trú tại Cửu Tiêu Điện. Ta muốn đi một chuyến đến Cửu Tiêu Điện. Cô muốn bái kiến điện chủ. Nói chính xác là thay Tề Thiên thỉnh tội. Tối hôm qua hắn mạo danh điện chủ, phạm phải đại kỵ. Nhưng mà lúc đó chỉ có 3 người chúng ta. Trên đời không có bức tường nào không lọt gió. Việc này một khi bị điện chủ biết được, hắn nhất định sẽ gặp nguy hiểm.
Chúng ta chỉ có thể đi thỉnh tội trước, đề phòng bất trắc. Nhưng mà thỉnh tội với điện chủ, ngươi cũng sẽ bị liên lụy. Vì Tề Thiên đáng sao? Đáng. Đi thôi, cùng ta đến Kiểu Tiêu Điện. Vâng. Ba tìm con. Chuyện lần này Quách Quân thiếu chủ rất không vui. Ba, con xin lỗi. Con cũng không ngờ người của Tinh Điện lại tham gia vào. Không sao, cũng không trách con được. Ba, đây là đêm Lôi Gia bị diệt. Tề Thiên to gan lớn mật, tự xưng là điện chủ. Thật không giấu gì ngài, ta chính là vị điện chủ mà các ngươi vừa nhắc đến. Bà yên tâm, con nhất định sẽ thay Quách Quân thiếu chủ xử lý tốt việc này. Kiểu Tiêu Điện tọa lạc trên long mạch Trung Nguyên. Người có thể vào nơi này. Toàn bộ Trung Nguyên chỉ đếm trên đầu ngón tay. Ngươi làm sao lọt vào đây? Đương nhiên là quang minh chính đại, bước vào đây rồi. Còn ngươi, một Ngô gia thiếu gia nhỏ bé, e rằng ngay cả bước vào cái cửa này cũng không có tư cách. Sắp ngủm đến nơi còn dám động đến ta sao? Tề Thiên, nói thật cho ngươi biết, ta hôm nay đến bái kiến chính là để trước mặt điện chủ vạch trần tội lỗi của ngươi, vạch trần tội lỗi của ta. Không sai. Ngươi đừng tưởng rằng những lời ngươi nói hôm đó ở đại sảnh Lôi Gia không ai biết. Ta nói cho ngươi biết, mạo danh điện chủ sẽ bị xử tử. Bây giờ ngươi còn dám công khai lẻn vào Kiểu Tiêu Điện này, càng là tội không thể tha thứ. Các ngươi đều thấy rồi chứ? Bắt tên trộm lẻn vào này, tống cổ nó ra ngoài cho ta. Ngô Dụng. Tề Thiên là người tôi đưa đến. Tôi xem ai dám động vào cậu ấy. Ta nói tên phế vật này làm sao lại trà trộn vào được đây? Hóa ra là Vũ Thần đại nhân đưa hắn vào đây. Đại nhân hành sự, ngươi có ý kiến gì? Ta nào dám có ý kiến gì. Nhưng mà Giang đại nhân, cô chắc chắn muốn bảo vệ tên phế vật này sao? Ý ngươi là gì? Giang đại nhân, cô còn chưa biết sao? Tên phế vật Tề Thiên này, hắn tối hôm qua lại dám công khai mạo danh điện chủ, phạm vào tội đại bất kính. Biết thì sao? Không biết thì sao? Quách đại thiếu luôn kính trọng điện chủ đại nhân. Khi ngài ấy biết được tin này, lập tức sai ta đến đây vạch trần tội ác của Tề Thiên. Bây giờ cô lại bênh vực hắn như vậy, cô không sợ rước họa vào thân sao? Ý của ngươi là Quách Quân muốn mượn tay điện chủ để trừ khử ta? Không sai. Tề Thiên, dù sao ngươi cũng là người sắp ngủm, ta cũng chẳng ngại nói thật cho ngươi biết. Ta lần này đến gặp điện chủ chính là vì muốn cho hành vi ngu xuẩn của ngươi phải trả giá. Trả giá? Tên Quách Quân này thật là ngu muội vô sỉ. Ngươi sắp ngủm đến nơi rồi mà còn dám mạnh miệng. Giang đại nhân, thấy chưa? Đây chính là người mà cô muốn bảo vệ đấy. Đại nhân, Tề Thiên mạo phạm điện chủ là sự thật rành rành. Nếu lúc này cô bị Tề Thiên liên lụy, e rằng chuyện ngài cô nhiệm chức vụ thân vệ của điện chủ sẽ bị ảnh hưởng. Xin cô hãy suy nghĩ kỹ. Phải đó Giang đại nhân, cô chắc chắn muốn vì một tên tiểu tốt Tề Thiên mà đắc tội với Quách đại thiếu, thậm chí là điện chủ đại nhân sao? Đủ rồi. Tề Thiên, ngươi cứ đứng sau lưng ta. Ta hôm nay đến gặp điện chủ
chính là để thay ngươi tạ tội. Có ta ở đây, bảo đảm ngươi bình an vô sự. Giang Vũ Đồng ơi là Giang Vũ Đồng, dù sao cô cũng là vũ thần của một nước. Ta thật không hiểu, tại sao ngươi lại tin lời của tên phế vật này. Tề Thiên, coi như ngươi có chút vận may, lại có thể được vũ thần đại nhân yêu ái. Nhưng ta nói cho ngươi biết, có tín vật của Quách đại thiếu, hôm nay dù ngươi có gọi cả Ngọc Hoàng đại đế đến, cũng chắc chắn phải ngủm. Ngô Dụng, ngươi không thật sự nghĩ rằng điện chủ sẽ trị tội ta chứ? Ngươi tin hay không, ngươi đến Kiểu Tiêu Điện cũng không vào được. Còn nữa, ngươi không có tư cách yết kiến điện chủ. Tư cách? Tín vật trong tay ta chính là tư cách. Ta thấy hôm nay kẻ không vào được Kiểu Tiêu Điện này chính là các ngươi đấy. Ngu xuẩn, ngươi. Được. Tề Thiên, ta nói cho ngươi biết, nói khoác lác chỉ vô dụng thôi. Ngươi không tin ta có thể vào được Kiểu Tiêu Điện này phải không? Vậy chúng ta đánh cược một phen đi. Nếu ta có thể vào được và thành công yết kiến điện chủ thì sao? Được thôi, ta có thể đánh cược với ngươi. Đặt cược là gì? Đặt cược rất đơn giản. Nếu ngươi thua, ta muốn ngươi ở trước mặt điện chủ nhận tội, tiếp nhận hình phạt của điện chủ đại nhân. Hơn nữa, còn cả tội Giang Vũ Đồng bao che cũng phải cùng nhau thanh toán. Thế nào? Được. Vậy nếu ngươi thua thì ngươi phải quỳ xuống xin lỗi Giang Vũ Đồng. Nói lời giữ lời. Tề Thiên, người rốt cuộc đang làm gì vậy? Tại sao lại đồng ý đánh cược với Ngô Dụng? Tôi đồng ý đánh cược với hắn, có vấn đề gì sao? Ngươi còn mặt mũi hỏi câu này sao? Đại nhân vì ngươi không tiếc đắc tội với Quách gia, chính là vì muốn tranh thủ cho ngươi một lần cơ hội tạ tội. Ngươi bây giờ vì một vụ cá cược nhỏ nhoi liền dễ dàng nhận tội, hại đại nhân chúng tôi, cùng ngươi chịu liên lụy. Ngươi rõ ràng là ân đền oán trả. Khẩu dụ Ngô Dụng mang đến chính là của Quách gia, ngay cả điện chủ cũng phải nể mặt vài phần. Chỉ là một khẩu dụ của Quách gia thôi, trước mặt điện chủ chẳng đáng nhắc tới. Ngươi thôi nào, Lộc Y, Tề Thiên, hy vọng ngươi sẽ không làm ta thất vọng. Kính xin sứ giả bẩm báo điện chủ, Ngô gia thiếu chủ Ngô Dụng mang theo tín vật của Quách gia thiếu chủ đến cầu kiến. Yết kiến điện chủ. Ngô Dụng, người không xứng. Đây là sự phân phó của điện chủ. Đây sao có thể? Ta cầm chính là tín vật của Quách thiếu gia mà. Không gặp chính là không gặp. Ngươi còn muốn gây sự sao? Thế nào, Ngô Dụng, tín vật ngươi mang đến ở chỗ điện chủ này hình như không mấy tác dụng. Đúng rồi, Ngô Dụng, theo như đánh cược là ngươi thua rồi, còn không mau quỳ xuống xin lỗi. Được, ta thua rồi. Ta sai rồi. Giọng nhỏ vậy là chưa ăn cơm sao? Ngô Dụng, ta không nên bôi nhọ Vũ Thần đại nhân. Xin tạ tội với Vũ Thần đại nhân. Lời xin lỗi thì xong rồi, còn quỳ xuống ở đâu? Tề Thiên, ngươi đừng có đắc ý vênh váo. Ngươi mạo phạm điện chủ, đây là sự thật. Điện chủ hôm nay không gặp ta, không có nghĩa là lần sau người cũng không gặp ta. 3 ngày sau chính là nghi thức thăng chức Vũ Thần. Đến lúc đó sẽ đem tất cả những chuyện này đích thân bẩm báo điện chủ. Bẩm báo điện chủ thì không cần ngươi phải nhọc lòng. Chờ chút nữa ta sẽ dẫn theo Giang Vũ Đồng đi diện kiến điện chủ. Tề Thiên, ngươi tưởng ngươi là cái thá gì?
Điện chủ đại nhân ngày ngày bận trăm công nghìn việc, ngay cả ta, người cũng không gặp, lại đi gặp một tên phế vật như ngươi sao? Ngươi không tin sao? Vậy chúng ta cược thêm một lần nữa. Được thôi, ta không tin ngươi mỗi lần vận may đều có thể tốt như vậy. Nếu như hôm nay ngươi có thể thuận lợi tiến vào Cửu Tiêu Điện này, ta mỗi lần gặp ngươi đều quỳ xuống gọi ngươi một tiếng cha. Được thôi, vậy nếu ngươi muốn tự rước lấy nhục, vậy ta thành toàn cho ngươi. Còn ở đây nói khoác. Nếu ngươi thua, trong vòng 10 cây số, ngươi không được đến gần Thi Gia, càng không được đến gần Thi Gia hơn nửa bước. Được chứ? Ta đáp ứng ngươi. Tề Thiên, ngươi thật đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Thắng được một lần cá cược đã là may mắn lắm rồi. Ngươi vậy mà còn muốn cược thêm một lần nữa. Tề Thiên, Lộc Y nói đúng. Điện chủ đại nhân ngày ngày bận trăm công nghìn việc, Ngô Dụng cầm tín vật của Quách gia cũng không được gặp mặt. Tuy ta sắp được thăng lên làm điện chủ vệ, nhưng muốn gặp điện chủ vẫn là cơ hội mong manh. Ngươi không nên đồng ý lần cá cược này. Yên tâm đi, nếu ngươi muốn đi gặp điện chủ, chỉ cần cùng sứ giả bên kia nói một tiếng là có thể đi vào. Thật nực cười. Ngay cả Giang Vũ Đồng cũng không dám tùy tiện kết luận chuyện này. Còn ngươi lấy đâu ra tự tin? Nói hưu nói vượn, cố ý xuất phạm, đừng có liên lụy đến đại nhân chúng ta. Các ngươi không tin phải không? Vậy thì nhìn cho kỹ. Thế nào, Ngô Dụng, ngươi không quên những lời nói lúc trước chứ? Cái này sao có thể? Lần này lại là ngươi thua. Được, ta thua. Ta nhận. Ngô Dụng, ta nói cho ngươi biết, ta nể mặt Thi Gia Hân, mới hết lần này đến lần khác nhẫn nhịn ngươi. Nhưng nếu ngươi vẫn còn dám mơ tưởng đến Thi Gia, ta không ngại để ngươi trở thành Lôi lão hổ thứ hai. Tề Thiên, ngươi khẩu khí thật lớn. Ngươi đừng tưởng ngươi dựa vào thế lực của Giang Vũ Đồng là tự cho mình là nhân vật quan trọng. Ngươi chẳng phải cũng dựa vào quyền thế của Quách gia mà ở đây mượn oai hùng sao? Ngươi... Được rồi, Giang đại nhân, Tề Thiên chính là người mà Quách đại thiếu ra lệnh truy nã. Nếu ngươi muốn bảo vệ hắn như vậy thì đừng trách ta trở mặt vô tình. 3 ngày sau, tại nghi thức thăng chức Vũ Thần, ta sẽ bẩm báo với điện chủ về việc Tề Thiên mạo danh điện chủ, cùng với việc ngươi bao che cho hắn tất cả tội trạng đều bẩm báo lên điện chủ. Các ngươi cứ chờ xem. Tề Thiên, ngươi vừa rồi rốt cuộc làm sao vào được đây? Theo lý mà nói, ta không có tư cách ý kiến. Chiến thần. Phải đó, Tề Thiên, ngươi đã thuyết phục những sứ giả đó như thế nào? Rất đơn giản, ta bảo bọn họ tránh ra, bọn họ liền tránh ra. Loại trò đùa này có thể mất đầu đấy. Tề Thiên, ngươi nói thật đi, ngươi vừa rồi rốt cuộc đã nói gì? Ta nói chính là sự thật, bởi vì ta chính là vị điện chủ mà các người vừa nhắc đến. Tề Thiên, có vài lời nói đùa không thể tùy tiện nói ra được. Đúng đó, điện chủ chính là nhân vật thần tiên trí cao vô thượng, từng một tay bình định thiên hạ, tất cả các tổ chức hắc ám, được người trong thiên hạ kính trọng. Còn ngươi, dù từng là đại thiếu gia của Quách gia, cũng không bằng 1/1000 của điện chủ, mà cũng dám nói đùa như vậy. Ta không nói đùa, ta thật sự là điện chủ, chắc chắn là như thế. Đại nhân, chúng ta vất vả lắm mới đến được Cửu Tiêu Điện, chính là để điện chủ tha thứ cho tội mạo danh của Tề Thiên. Cô xem hắn bây giờ còn lớn lối mạo danh điện chủ. Tề Thiên, thân phận chiến thần là không thể mạo phạm. Ngươi sau này đừng nói đùa như vậy nữa. Đợi lát nữa ta sẽ dẫn ngươi quỳ xuống xin lỗi chiến thần. Giang Vũ Đồng, lòng tốt của ngươi ta xin nhận, nhưng không có chuyện tự quỳ xuống trước mình. Nếu các ngươi không tin, vậy chúng ta chờ một lát sẽ gặp lại.
Đại nhân, ta thấy tên Tề Thiên này vô phương cứu chữa. Cô đã giúp hắn nhiều lần như vậy. Hắn không biết ơn thì thôi, còn được đằng chân lên đằng đầu, nhiều lần thách thức uy nghiêm của điện chủ. Ta biết, ngươi lo lắng hắn sẽ ảnh hưởng đến nghi thức thăng chức của ta, đúng không? Đúng vậy đại nhân. Cơ hội thăng chức không dễ có được. Cô vì việc này mà nỗ lực bấy lâu nay, không thể vì Tề Thiên ăn nói bậy bạ mà đánh mất cơ hội lần này. E rằng về sau, cơ hội thăng tiến sẽ khó có được. Nghe theo mệnh trời vậy. Đại nhân, theo ta thấy, cô cứ mặc kệ hắn. Tề Thiên ăn nói hàm hồ. Chúng ta lần này đã giúp hắn. Về sau, nếu hắn lại tái phạm thì sao? Đại nhân, theo ta thấy cô đừng nên quản hắn. Cô xem hắn lần này đi. Chúng ta đã đến bên trong cung điện tinh điện, hắn lại dám nói mình là điện chủ tinh điện. Nếu hắn là điện chủ tinh điện, ta sẽ... Nếu thật sự là hắn thì sao? Thôi vậy, đến cũng đã đến rồi. Ngươi hãy theo ta vào trong đi. Tinh Nguyệt Vũ Thần Giang Vũ Đồng, trợ thủ Vũ Thần Lập Y, bái kiến điện chủ. Đứng dậy đi. Kỳ lạ. Đại nhân, giọng nói này sao nghe quen tai thế? Sao lại là ngươi? Ta đã nói rồi, ta chính là vị điện chủ tinh điện mà các ngươi nhắc đến. Tề Thiên, đừng làm loạn nữa được không? Ngươi hãy rời khỏi đây trước đi. Đại nhân, ta đã nói từ lâu rồi, Tề Thiên chính là một tên vô pháp vô thiên. Sự việc đến nước này vẫn còn dám mạo nhận là điện chủ. Các ngươi đến bây giờ vẫn còn cho rằng ta đang giả mạo, chứ còn sao nữa? Tuy ta và đại nhân chưa từng gặp điện chủ, nhưng điện chủ nhất định là tài năng vô song. Dù thế nào cũng không thể là tên dân công khuân gạch này. Đại nhân, ta thấy Tề Thiên thật sự là vô phương cứu chữa. Cô thật sự không cần thiết phải giúp hắn. Được, nếu các ngươi đều không tin, ta sẽ chứng minh cho các ngươi thấy. Ta vừa nhận được tin tức, tỷ phú Vũ Phi Phàm đang tổ chức một buổi đấu thầu do điện chủ tự mình sắp xếp. Chắc hẳn điện chủ lúc này đang ở chỗ hắn. Ngươi đừng có giỡn với chúng ta nữa. Nếu điện chủ không có ở đây, chúng ta đi trước thôi. Vâng. Điện chủ, đây là thư dự thầu mà các thế gia gửi đến, mời ngài xem qua. Thư dự thầu này ta sẽ không xem, nhưng hội đấu thầu lần này thi gia sẽ tham gia. Ngươi hẳn là hiểu ý ta. Thuộc hạ hiểu. Alo, Thi thúc thúc. Tề Thiên, ngươi mau về đi, nhà lại có chuyện lớn rồi. Thì thúc thúc, xảy ra chuyện gì vậy? Tề Thiên, ngươi xem cái này đi. Đây là thư thông báo mà các doanh nghiệp gửi cho chúng ta. Không biết vì sao, các doanh nghiệp vốn hợp tác với chúng ta đột nhiên lại quay lưng hết, hủy bỏ hợp tác với chúng ta. Giờ đây tập đoàn Thi thị chúng ta, toàn bộ chuỗi vốn đều bị cắt đứt. Ngươi nói xem phải làm sao bây giờ? Chẳng phải tất cả đều tại cái đồ vô dụng nhà ngươi sao? Tại tôi. Tại ngươi bị Quách gia truy nã, hại Thi gia bị liên lụy. Quách gia đã tung tin cấm bất kỳ doanh nghiệp nào hợp tác với chúng ta. Ngươi còn nói tất cả những chuyện này không phải tại ngươi. Ngươi mới về được mấy ngày đã gây ra bao nhiêu tai họa cho Thi gia chúng ta rồi. Lão Thi, ta thấy ngươi nên nhanh chóng đoạn tuyệt quan hệ với tên sao chổi này đi. Nếu không, Thi gia chúng ta sẽ thật sự tiêu đời. Đủ rồi.
Hai người nói chuyện kiểu gì vậy? Tề Thiên dù sao cũng là người tôi đã chứng kiến trưởng thành. Hơn nữa, Thi gia chúng ta cũng nhờ năm xưa được Tề tiểu thư chỉ điểm mới có được thành tựu ngày hôm nay. Giờ gặp chút vấn đề liền đổ hết lên đầu Tề Thiên. Ra thể thống gì, cha? Nếu không phải tại hắn, chuỗi vốn của chúng ta làm sao lại bị cắt đứt? Thời gian dài thêm nữa, nhất định sẽ phá sản. Còn im miệng. Tề Thiên, hôm nay gọi người đến đây là muốn mọi người cùng nhau nghĩ cách, xem có biện pháp nào có thể vượt qua khó khăn này không? Thúc thúc, chuyện này để con giải quyết. Ngươi giải quyết? Ngươi giải quyết kiểu gì? Bằng cái miệng của ngươi sao? Quách gia là đệ nhất thế gia Trung Nguyên. Bọn họ muốn phòng sát chúng ta. Trung Nguyên sẽ không còn doanh nghiệp nào hợp tác với chúng ta nữa. Muốn tập đoàn Thi thị thoát khỏi vòng vây phong sát, ngay cả Ngô gia cũng không làm được. Phải đó. Tề Thiên, nếu có biện pháp gì thì mau nói ra đi, để chúng ta cùng nhau nghiên cứu tính khả thi của nó. Biện pháp thật ra rất đơn giản. Hôm sau là hội đấu thầu của tập đoàn Thiên Thịnh. Họ sẽ đưa ra một đơn hàng trị giá 100 tỷ. Chúng ta chỉ cần giành được đơn hàng này, vấn đề của Thi gia sẽ được giải quyết dễ dàng. Tập đoàn Thiên Thịnh, đó là đệ nhất tập đoàn Trung Nguyên. Vốn liếng của họ đủ để lật đổ một quốc gia. Hội đấu thầu của họ, các ông lớn thương giới tụ họp đông đủ. Tất cả mọi người đều đang nhắm vào dự án 100 tỷ đó. Tề Thiên, ngươi dựa vào cái gì mà giành được? Tề Thiên, chúng ta gọi ngươi đến đây là để con nghĩ cách chứ, không phải để con ở đây khoác lác. Gì thôi, con có khoác lác gì đâu. Thật không giấu gì gì. Ngay vừa rồi, con đã nói chuyện với Tổng Giám đốc Tập đoàn Thiên Thịnh, Vũ Phi Phàm rồi. Bảo cậu ta giành suất trúng thầu lần này, định trước cho Thi gia. Đến giờ anh vẫn chưa từ bỏ ý định đó sao? Nói ra loại lời nói dối này. Lão Thi, tôi vẫn nói câu đó. Mọi chuyện của Thi gia chúng ta đều là do thằng nhãi này gây ra. Nếu nó không giải quyết được thì sớm cắt đứt quan hệ với nó đi. Đúng đó, ba đã từng cứu hắn. Hắn suýt nữa khiến Thi gia chúng ta tan cửa nát nhà. Thật là ân đền oán trả. Thôi được rồi, mọi người bớt nói vài câu đi. Mọi người có cách nào không? Nếu không có cách nào thì cứ làm theo cách này. Dạ Hân, buổi đấu thầu ngày mai con đi cùng Tề Thiên. Nghe rõ chưa? Tề Thiên, theo ý ba tôi đã gửi hồ sơ dự thầu trước cho tập đoàn Thiên Thịnh rồi. Nhưng tôi nói cho anh biết, buổi đấu thầu lần này Thi gia chúng ta cơ hội rất mong manh. Tôi cũng chẳng mong anh có thể làm tôi bất ngờ. Chỉ mong lát nữa vào đó anh bớt nói vài câu, đừng để tôi mất mặt trước bàn dân thiên hạ. Tôi đã nói rồi, lần này Thi gia sẽ trúng thầu. Mọi người không tin tôi đến vậy sao? Chưa nói đến việc anh hoàn toàn không có năng lực này, cứ nói đến việc trước đây anh đã lừa tôi nhiều lần như vậy. Anh nghĩ tôi còn tin anh sao? Là cổ đông đứng sau của tập đoàn Thiên Thịnh, tôi còn không có khả năng quyết định một đơn hàng nhỏ này sao? Tôi đã bảo mùi chua loét từ đâu ra. Thì ra là mày, thằng khốn nạn này lọt vào đây. Dạ Hân, tham gia buổi đấu thầu, sao cô lại mang tên vô dụng này vào đây làm gì? Chẳng phải ba tôi nhất quyết bắt Tề Thiên đến đây sao? Tên nhu nhược này còn nói suất trúng thầu lần này định trước cho Thi gia chúng ta. Vậy sao? Thằng nhãi danh, mày to gan thật đấy. Sao tôi nhớ có người cá cược với tôi thua rồi. Theo như lời cá cược thì bây giờ phải gọi tôi một tiếng ba. Tề Thiên, đừng quá đáng quá. Có người muốn nuốt lời sao? Ngô thiếu gia, chuyện này là sao vậy? Không có gì, chỉ là thua cá cược thôi mà. Ngô Dụng tôi luôn giữ chữ tín, dám làm dám chịu. Ba. Tề Thiên, đừng đắc ý quá sớm. Không phải anh nói buổi đấu thầu định trước cho Thi gia sao? Hôm nay có thể sẽ nằm ngoài dự đoán của cậu đấy. Ngô thiếu, ý cậu là gì? Dạ Hân, buổi đấu thầu lần này quả thực đã được định trước rồi. Nhưng không phải Thi gia, mà là Vương gia Kinh Thành.
Nói đúng lắm. Suất lần này đã được định trước cho vương gia nhà tôi. Còn Thi gia nhà cậu tuyệt đối không có bất kỳ cơ hội nào. Vương thiếu, cậu cuối cùng cũng tới rồi. Mau ngồi vào vị trí. Mời ngồi vào vị trí. Tề Thiên, tôi từng nghe nói về cậu, kẻ từng bị Quách gia đuổi ra khỏi nhà. Phế vật thiếu gia. Sao hả? Rời khỏi Quách gia rồi? Là bám víu vào Thi gia sao? Vương gia kinh thành. Ngài là vương thiếu gia của vương gia đúng chứ? Điện chủ đại nhân đã điều tra rõ ràng. Năm đó, những kẻ vây bắt ngài và chủ mẫu bao gồm Quách gia, Lôi gia, còn có Vương gia. Vương gia bất quá cũng chỉ là một con chó của Quách gia thôi. Cho dù vương gia nhà tôi là một con chó của Quách gia thì đã sao? Dù sao dự án đấu thầu hôm nay không thuộc về Thi gia các người, mà thuộc về vương gia tôi. Tề Thiên, tôi đã nghe nói từ lâu rồi. Hiện giờ có rất nhiều doanh nghiệp đang nhắm vào Thi gia. Thi gia đang rất cần đơn hàng này. Còn vương gia là thế gia đứng thứ 3 ở kinh thành, lại có Quách gia làm chỗ dựa. Cậu muốn cạnh tranh với vương thiếu gia, quả thực là châu chấu đá xe. Đừng nói là vương gia, cho dù là Ngô gia và Quách gia liên kết với nhau, buổi đấu thầu hôm nay cũng do tôi quyết định. Mọi người, hoan nghênh mọi người đã đến buổi đấu thầu lần này. Phương án đấu thầu của mọi người đều đã nhận được. Tiếp theo sẽ công bố danh sách trúng thầu. Mời mọi người an tọa. Tề Thiên, nói xuông, chẳng phải là bản lĩnh gì. Người được định trước trong cuộc bỏ phiếu lần này là ai, lập tức sẽ rõ thôi. Tề Thiên, bây giờ buổi đấu thầu đã bắt đầu rồi. Trước đó cậu thề thốt nói sẽ để Thi gia chúng ta được trúng thầu. Tuy tôi không tin chút nào, nhưng bây giờ cậu có cách gì? Mau chóng thi triển đi, muộn nữa thì không kịp đâu. Cô yên tâm, tôi nói là Thi gia thì chính là Thi gia. Chúng ta chỉ cần chờ đợi là được rồi. Thế nhưng thằng danh con nói khoác mà không biết ngượng. Trương Dương, mau công bố đi. Được. Tôi tuyên bố doanh nghiệp trúng thầu dự án 100 tỷ của tập đoàn Thiên Thịnh lần này là Vương gia kinh thành. Chúc mừng thiếu chủ Vương gia. Thiếu chủ Vương gia đã giành được dự án 100 tỷ, sau này nhất định sẽ càng tiến xa hơn nữa. Đúng vậy. Tề Thiên, đây chính là cái định trước mà cậu nói với tôi sao? Anh họ, đây là thứ cậu muốn, giờ là của cậu rồi. Đồ cờ hó mất chủ, thấy chưa? Dự án 100 tỷ này thuộc về Vương gia ta. Còn Tề Thiên ngươi muốn để Thi gia trúng thầu, còn lâu mới đủ tư cách. Vương thiếu nói đúng. Dạ Hân, tôi khuyên cô nên sớm nói với bá phụ để ông ấy nhận rõ hiện thực. Cô cũng nên sớm rời xa cái tên vô dụng này đi. Tề Thiên, anh luôn miệng nói sẽ báo ơn chúng tôi, nhưng anh đã làm gì? Tôi cầu xin anh hãy tha cho chúng tôi. Tề Thiên, nghe thấy chưa? Anh chính là sao chổi, đắc tội với Quách gia. Trên đời này sẽ không ai dám chứa chấp anh đâu. Biết tại sao anh không thể trúng thầu không? Bởi vì Vương thiếu đã sớm cùng với tổng giám đốc Trương của tập đoàn Thiên Thịnh chi nhánh Hoài Quan dàn xếp xong xuôi rồi. Danh sách trúng thầu lần này, Tề Thiên, thấy chưa? Quách gia đã tuyên bố muốn cô lập Thi gia. Vậy thì toàn bộ doanh nghiệp trên thế gian này sẽ không có một ai hợp tác với các người, kể cả tổng giám đốc khu vực phía Bắc Hoài Quan của tập đoàn Thiên Thịnh, phải không? Tôi đang nghĩ khi anh đưa tư cách trúng thầu này cho Vương gia, anh có hỏi qua Vũ Phi Phạm không? Vũ tổng bận nhiều việc, đã sớm giao toàn quyền cho tôi rồi. Hội nghị đấu thầu lần này tôi toàn quyền quyết định. Tôi nói là của Vương gia thì nó phải là của Vương gia. Tề Thiên, dự án của tập đoàn Thiên Thịnh hiện đang nằm trong tay tôi. Thi gia đã mất đi cơ hội cuối cùng rồi. Bây giờ anh hãy đi quỳ xuống cầu xin Quách thiếu. Thi gia nói không chừng còn có thể có một tia hy vọng đấy. Nói hay lắm. Dạ Hân, cô về nói với bá phụ đi. Bây giờ chỉ có Ngô gia chúng tôi mới cứu được cô. Đây là cơ hội duy nhất của các người.
Ngô gia các người chẳng qua chỉ là một con cờ của Quách gia thôi. Tôi đã nói rồi, có tôi ở đây, Thi gia sẽ bình an vô sự. Vũ Phi Phàm, tôi cho anh 3 phút, lập tức đến đây. Tề Thiên, anh nghĩ muốn lừa chúng tôi chỉ bằng một cuộc điện thoại thôi sao? Đừng giở trò mèo nữa. Đúng vậy, Vũ tổng của chúng tôi là tổng giám đốc tập đoàn Thiên Thịnh, có chỗ dựa là tinh điện. Dậm chân một cái, cả giới thương nghiệp đều phải rung chuyển. Với thân phận của hắn, ngoại trừ vị điện chủ vô thượng kia, không ai dám sai khiến hắn. Ngươi nghĩ ngươi là vị điện chủ vô thượng đó sao? Còn 2 phút. Ngươi xem, còn ở đây dễ nữa. Cũng được. Tề Thiên, 2 phút sau, đủ ký hợp đồng rồi. Nhìn cho kỹ. Bây giờ đơn hàng trăm tỷ của tập đoàn Thiên Thịnh đã được ký rồi. Đã được ký tên của thiếu chủ Vương gia ta rồi. Bây giờ đã hoàn toàn thuộc về Vương gia ta. Với ngươi không có quan hệ gì. Còn 1 phút. Alo, ba. Bỏ phiếu đã kết thúc rồi. Tề Thiên đang lừa ba. Bây giờ muốn bảo toàn thì trục xuất Tề Thiên ra khỏi Thi gia. Tề Thiên, ba ta đã đồng ý rồi. Từ giờ trở đi, chúng ta trục xuất ngươi ra khỏi Thi gia. Tề Thiên, đây gọi là tội đáng phải chịu. Đắc tội với Quách gia, đây chính là kết cục của ngươi. Tề Thiên, ngươi đừng trách ta vô tình. Muốn trách thì trách ngươi là sao chổi. Hơn nữa lại toàn nói dối. Lần đấu thầu này cũng không lấy được. Được rồi, hết giờ. Tổng giám đốc điều hành tập đoàn Thiên Thịnh Vũ Phi Phàm đến. Vũ tổng, sao ngài lại đến đây? Trương Dương, người thật to gan. Nếu ta không đến, bầu trời của Hoài Quan sẽ bị người đâm thủng mất. Không phải. Vũ tổng, đây là ý gì? Ý gì? Mấy người các ngươi cấu kết với nhau chiếm đoạt đơn hàng. Ngươi nghĩ ta không biết sao? Cái này, Trương Dương, ta hỏi ngươi, khi nào ta đã dặn ngươi đem dự án này định trước cho Vương gia? Ta lạm dụng chức quyền, cấu kết với người ngoài, làm tổn hại lợi ích của công ty. Trương Dương, ngươi không xứng làm nhân viên của tập đoàn Thiên Thịnh ta. Từ giờ trở đi, tước bỏ chức vụ tổng giám đốc chi nhánh của ngươi từ tập đoàn Thiên Thịnh của ta. Khai trừ ta. Ngoài ra, theo thỏa thuận của công ty, kẻ gây tổn hại lợi ích của công ty phải bồi thường gấp đôi lợi ích của công ty. Ngươi đem đơn hàng trăm tỷ này tự ý giao cho Vương gia. Số tiền bồi thường này sẽ do ngươi bồi thường. Ta làm sao bồi thường nổi? Là ngươi bảo ta giao dự án cho ngươi. Số tiền này ngươi trả đi. Cút. Đơn hàng là ngươi đưa, liên quan gì đến ta? Ta là ngươi bảo ta định trước dự án cho ngươi, bây giờ ngươi lại bảo ta trả số tiền này. Ta nói cho ngươi hay, số tiền này nếu ngươi không đưa, ta sẽ vạch trần tất cả chuyện ngươi đã làm, cho ngươi ngồi tù cả đời. Ngươi đừng manh động. Vũ tổng, tôi xin lỗi ngài, là tôi bị lợi ích làm mờ mắt. Đây là đơn đặt hàng của quý công ty, tôi trả lại cho ngài. Nhưng trên này lại ký tên thiếu chủ Vương gia. Theo quy định, số tiền vi phạm hợp đồng còn lại ai sẽ trả? Vũ tổng, ngài không thể làm vậy. Tôi sai rồi, tôi xin lỗi ngài. Tôi đáng bị xử tử, còn không mau quỳ xuống. Ngươi muốn tự mình bồi thường tiền vi phạm hợp đồng sao? Vũ tổng, chúng tôi biết lỗi rồi, xin ngài rủ lòng thương xót tha cho chúng tôi một lần. Đúng vậy, xin ngài, ta tha thứ cho các ngươi. Cũng vô dụng thôi. Đơn hàng này vốn dĩ thuộc về Thi gia. Nếu ngươi thật sự cần ta rủ lòng thương thì nên lấy lòng Thi gia.
Tề Thiên, là chúng tôi có mắt như mù. Chúng tôi không nên tham lam, đơn hàng vốn không thuộc về mình. Xin ngài, tha cho chúng tôi một lần. Phải đó, Tề tiên sinh, chúng tôi nào có nhiều tiền như vậy. Ngài trước đó không phải nói dự án này đã được định trước cho các ngài rồi sao? Còn muốn thi ra, ngủm không có chỗ chôn. Thiếu chủ Vương gia ngươi, thần thông quảng đại, ta đâu có quyền làm chủ thay ngươi. Tề Thiên, tất cả là do Quách gia xúi giục chúng tôi đối phó với ngài, chúng tôi vô tội. Xin ngài, tha cho chúng tôi lần này. Thi tiểu thư, Vương gia chúng tôi sẽ không cô lập Thi gia nữa. Chúng tôi lập tức phái người rót vốn 10 tỷ cho tập đoàn Thi thị mà không cần hoàn trả. Xin cô, hãy nói giúp tôi vài lời. Chuyện này, ngươi nghĩ Thi gia sẽ để tâm đến chút lòng thành ít ỏi này của ngươi sao? Vũ tổng, trước đây Vương gia muốn cô lập Thi gia, ta đề nghị lấy gậy ông đập lưng ông. Được, cứ làm theo ý Tề tiên sinh. Tiền vi phạm hợp đồng Vương gia nợ không cần trả nữa. Nhưng mà ta tuyên bố, từ giờ trở đi, tập đoàn Thiên Thịnh cắt đứt mọi hợp tác với Vương thị. Bất kỳ doanh nghiệp nào dám qua lại với Vương thị chính là đối đầu với tập đoàn Thiên Thịnh của ta. Tất cả đều chấm dứt rồi. Bị tất cả các tập đoàn trên thế giới cô lập. Vương gia ta chắc chắn xong đời rồi. The film was translated and narrated by M Media. Thi tiểu thư, cô là người trúng thầu của buổi đấu thầu này. Đây là đơn đặt hàng mới nhất, xin cô nhận cho. Tôi tuyên bố, buổi đấu thầu này chính thức kết thúc. Vũ tổng, nhưng tôi có một việc không hiểu. Buổi đấu thầu lần này tốt hơn Thi gia chúng tôi, có rất nhiều người, tại sao lại chọn chúng tôi? Thi tiểu thư nói đùa rồi. Thi gia các người có một nhân vật lớn giúp đỡ, tiềm năng vô hạn. Ngoài ra, những đại gia tộc này cũng chỉ là con rối của Quách gia thôi. Đối tượng hợp tác của tập đoàn Thiên Thịnh chúng tôi tuyệt đối không thể là con rối bị người khác điều khiển. Thì ra là vậy. Không ngờ Thi gia chúng tôi thực sự đã có được hợp đồng này. Lần này Thi gia chúng tôi được cứu rồi. Cảm ơn Vũ tổng. Thi tiểu thư đã nhận được đơn đặt hàng rồi. Chúng tôi xin phép cáo lui trước. Vừa nãy con gọi điện nói Thi gia chúng ta bị loại rồi. Mẹ, đúng vậy. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Sự việc không phải như vậy. Mày im miệng, đồ vô dụng. Thi gia chúng ta rơi vào tình cảnh như ngày hôm nay không phải đều là nhờ mày ban cho sao? Lão Thi, ông đã nghe con gái nói rồi. Bây giờ có thể giải quyết phiền phức này chỉ có một cách, đó chính là đuổi hắn ra khỏi Thi gia vĩnh viễn. Bà đừng nói nữa. Chuyện này không thể trách Tề Thiên. Chúng ta hãy nghĩ cách khác. Còn có thể có cách nào nữa? Tất cả các doanh nghiệp ở Trung Nguyên không một ai không nghe theo Quách gia. Buổi đấu thầu lần này là cơ hội duy nhất của chúng ta. Bây giờ cũng hỏng bét rồi. Thi gia chúng ta đã không còn đường sống. Nhưng dù sao Tề Thiên là người tôi đã chứng kiến trưởng thành. Nó cũng là con của tôi mà. Con cái gì? Nó chỉ là một đứa con hoang nhặt về. Bà, sao ông có thể vì nó mà nhìn Thi gia chúng ta lâm vào cảnh khốn khó chứ? Tề Thiên, con cũng đừng trách gì thôi. Vốn dĩ mẹ con có ơn với Thi gia tôi, chúng tôi kêu mang con cũng không có gì. Nhưng bây giờ con đối với Thi gia chúng tôi chính là một gánh nặng. Vậy nên vẫn mong con rời khỏi Thi gia chúng tôi. Bá mẫu, bà vừa mới đến liền nói một tràng dài như vậy. Sao bà có thể chắc chắn lần này Thi gia không nhận được thầu dự án này? Vậy thì sao? Trong điện thoại Gia Hân đã nói rất rõ ràng, lần này trúng thầu là Vương gia ở Kinh Thành. Ngươi còn tưởng
Dạ Hân, con nói có đúng không? Má, đừng nói nữa. Thật mất mặt. Mất mặt cái gì? Không làm được chính là không làm được. Kẻ đáng xấu hổ phải là Tề Thiên. Má nhìn cái này đi. Đây là... Tề Thiên nói đúng. Lần này trúng thầu là Thi gia chúng ta. Tề Thiên, dì vừa rồi chỉ là đùa cháu thôi. Dì biết cháu có bản lĩnh mà. Bá mẫu, vừa rồi bà cứ đuổi tôi đi. Làm gì có, toàn là lời nói đùa thôi. Nói đùa? Lão Thi, ông mau nhìn xem, lần này Thi gia chúng ta thật sự là phất lên rồi. Tề Thiên, chú đã không nhìn lầm cháu quả nhiên không làm mẹ cháu mất mặt. Thì thúc thúc, năm đó ông đã cứu tôi và mẹ tôi, bây giờ tôi đến giúp đỡ mọi người là điều nên làm. Ba, mọi người nhầm rồi. Người giúp chúng ta căn bản không phải là Tề Thiên. Con gái, ý con là gì? Vũ Tổng đã nói rồi, lý do chúng ta có thể trúng thầu không phải vì tập đoàn Thiên Thịnh nhìn chúng ta có thể mang lại bao nhiêu lợi ích, mà là vì chúng ta không có cổ phần của Quách gia, sẽ không bị Quách gia khống chế. Nói trắng ra, lý do chúng ta có thể trúng thầu hoàn toàn là vì Thi gia chúng ta có địa vị đặc biệt, chẳng liên quan gì đến Tề Thiên cả. Chuyện này thì ra là vậy. Tao đã bảo mà cái đồ vô dụng, làm sao mà có năng lực mang được đơn hàng về cho chúng ta. Tình cảm toàn là mèo mù vớ cá rán. Mèo mù vớ cá rán. Đúng vậy, anh hoàn toàn chẳng làm gì cả. Không phải mèo mù vớ cá rán thì là gì? Vũ Tổng đã nói, đơn hàng này hoàn toàn là do Thi gia chúng ta có thân phận đặc biệt, và phía sau chúng ta có một nhân vật lớn chống lưng. Má nói xem nhân vật lớn này là ai vậy? Nhân vật lớn chống lưng cho Thi gia chúng ta. Theo lý mà nói, nhà chúng ta bây giờ đang trao đảo, bị Quách gia nhắm vào, nhưng chẳng có nhân vật lớn nào dám đối đầu trực tiếp với Quách gia. Lão Thi, ông nói xem đây là ai? Không biết. Thì thúc thúc, nhân vật lớn mà Vũ Phi Phạm nói đến chính là tôi, Ta Khinh. Nói khoác không biết ngượng, đến Vũ Tổng cũng phải coi trọng. Thân phận ít nhất cũng phải ngang hàng với trời. Một tên công nhân khuân vác ở công trường còn dám xưng là nhân vật lớn. Tề Thiên, ngươi có biết tại sao ta ghét ngươi không? Chẳng phải vì ngươi thân phận thấp hèn, mà là bởi vì vĩnh viễn không nhìn rõ địa vị của mình. Khoác lác, không biết hối cải. Ta chỉ nói chuyện đúng vào vấn đề thôi. Ngươi còn giả vờ. Ba, người như hắn ở lại Thi gia sớm muộn cũng có vấn đề. Con thấy vẫn nên đuổi đi là hơn. Đúng đó. Thi tiểu thư, ta khuyên cô nên nghĩ kỹ rồi hãy nói. Nếu rời khỏi Thi gia thì có lẽ sau này sẽ chẳng còn nhân vật lớn nào tiếp tục ủng hộ Thi gia nữa. Ngươi... Thôi được rồi, hai người bớt nói vài câu được không? Tề Thiên, yên tâm, thúc sẽ không đuổi con đi. Con cứ yên tâm mà, ở lại Thi gia. Nhưng thúc cũng mong con làm người thực tế một chút. Dù sao chân thật mới là chính đạo, phải không? Còn về chuyện Gia Hân nói về vị nhân vật lớn kia, cụ thể là ai ta không rõ, nhưng ta đoán chắc là Tinh Nguyệt Vũ Thần. Tinh Nguyệt Vũ Thần? Nghĩ mà xem, trước đây Lôi gia tìm chúng ta tính sổ là Tinh Nguyệt Vũ Thần ra mặt quét sạch Lôi gia. Còn nữa, trước khi Tề Thiên trở về, Quách gia cũng luôn nhắm vào chúng ta, nhưng cuối cùng đều không giải quyết được. Đúng vậy, năm đó Quách gia, Thi gia, Giang gia có thế lực ngang nhau. Chúng ta và Giang gia luôn có quan hệ tốt. Chính là Vũ Thần đang giúp chúng ta. Quả nhiên. Nói như vậy, lần này chúng ta phải cảm ơn Tinh Nguyệt Vũ Thần đàng hoàng mới được. Đó là điều đương nhiên. 2 ngày nữa chính là nghi thức thăng chức của Vũ Thần. Vào ngày diễn ra nghi thức, không chỉ Tinh Nguyệt Vũ Thần sẽ tham dự, mà còn Điện chủ vô thượng trong truyền thuyết nghe nói cũng sẽ đích thân đến để trao huân chương cho Vũ Thần. Nếu Vũ Thần đã giao quyền tổ chức yến tiệc lần này cho chúng ta, thì chúng ta nhất định phải dốc hết sức lực, tuyệt đối không thể để Vũ Thần thất vọng, phải không? Nhưng mà với thân phận địa vị của hai người họ, địa điểm tổ chức yến tiệc nhất định phải là nơi xa hoa nhất.
Nói đến Hoài Quan, thì đúng là có một nơi xa hoa nhất. Đó chính là Cửu Tiêu Điện 10 sao. Nhưng mà chủ nhân của khách sạn đó có xuất thân ngút trời, không nể mặt bất kỳ ai. Chúng ta đã thương lượng với họ vài lần, đều bị họ từ chối. Nói xem phải làm sao bây giờ. Thì thúc thúc, việc này giao cho ta. Xin lỗi, Quách thiếu, sự việc hỏng bét rồi. Lại hỏng bét rồi. Không sao, tự phế hai tay là được. Quách thiếu, cầu xin ngài tha cho ta lần này đi. Sao nào? Nhiệm vụ thất bại, còn dám không nhận trách phạt? Không, Quách thiếu, nhiệm vụ thất bại là có nguyên do. Nói, ngài bảo ta diệt trừ Thi gia, bắt giữ Tề Thiên, ta trước sau mang theo thủ dụ của ngài, phân phó Lôi gia bái kiến điện chủ. Còn nữa, vừa rồi hạ lệnh cô lập Thi gia. Những việc này vốn dĩ đều là chuyện chắc như đinh đóng cột. Thế nhưng mỗi lần Giang Vũ Đồng kia ra tay giúp đỡ Tề Thiên, cái tên Tinh Nguyệt Vũ Thần Giang Vũ Đồng, đúng, chính là cô ta. Cô Giang Vũ Đồng này không biết vì sao ra tay giúp đỡ Tề Thiên, hết lần này đến lần khác giúp đỡ Thi gia. Điều này mới dẫn đến kế hoạch của ta hết lần này đến lần khác thất bại. Không ngờ huynh trưởng của ta sau khi bị Quách gia tống cổ ra khỏi cửa, lại còn có thể được Vũ Thần Giang Vũ Đồng để mắt tới. Nhưng mà chỉ dựa vào Giang Vũ Đồng mà muốn đối đầu với Quách gia ta còn kém xa lắm. Quách thiếu, Ngô gia ta nguyện lấy công chuộc tội. Thôi đi, Giang Vũ Đồng là nhất quốc vũ thần, chỉ dựa vào Ngô gia các ngươi quả thật không phải đối thủ. Vậy đi, ngươi thay ta gửi cho Giang gia một bức thư, cứ nói Quách gia thiếu chủ Quách Quân nguyện ý cùng Giang Vũ Đồng hoàn thành hôn ước. Vào ngày mai, ngay tại Cửu Tiêu Điện này cử hành nghi thức đính hôn. Quách thiếu, ngài và Giang Vũ Đồng kia còn có hôn ước. Đúng vậy, Quách gia và Giang gia trước đó quả thật từng ký kết một tờ hôn ước. Nhưng mà sau này, sau khi Tề Thiên bị đuổi khỏi nhà, đối tượng kết hôn được thay đổi thành ta. Tóm lại, ngươi đem tin tức này đến Giang gia. Ta là Quách gia thiếu chủ, chắc hẳn bọn họ sẽ không từ chối. Vâng. Quách thiếu, Giang Vũ Đồng là chỗ dựa lớn nhất của Tề Thiên. Như vậy, Tề Thiên này chẳng khác nào bị bịt mắt, không còn là đối thủ của ngài nữa rồi. Được, ngài yên tâm. Ba, sao rồi? Vừa rồi người phụ trách của Cửu Tiêu Điện gọi cho ta, nói muốn tăng giá gấp 100 lần mới cho chúng ta thuê khách sạn. Gấp 100 lần. Thật đúng là lòng tham vô đáy. Tên phụ trách này cũng chẳng phải hạng tốt đẹp gì. Biết làm sao được, Cửu Tiêu Điện thế lực ngập trời, lại là khách sạn 10 sao duy nhất ở Hoài Quan. Thế này đi, lát nữa con dẫn Tề Thiên cùng đi một chuyến đến Cửu Tiêu Điện, thay ta thương lượng lại. Gấp 100 lần là quá nhiều. Vâng thì thúc thúc, ta không đồng ý. Ba để cậu ta đi với con sao? Sao hả? Con không bằng lòng sao? Cậu ta cái gì cũng chẳng hiểu, lỡ như lần trước lại bắt đầu khoác lác ba hoa, thật mất mặt. Tề Thiên, con đối với mấy chuyện đàm phán thương mại vẫn chưa quen lắm. Lần này con cứ ít nói lại một chút, đi theo sau Gia Hân học hỏi thêm chút là được. Thì thúc thúc, lần này con sẽ tự mình đi, con sẽ cho chú một câu trả lời hài lòng. Như vậy thì được, con cũng nên học cách tự mình gánh vác rồi. Hy vọng con đừng làm chúng ta thất vọng. Nghe nói Tinh Nguyệt Vũ Thần danh tiếng lẫy lừng đã có người trong lòng. Không biết là vị công tử nào có thể được cô để mắt tới. Tiểu Đông, khi nào con có người trong lòng rồi? Người đó là ai? Sao mẹ không biết? Người này các người đều biết. Anh ấy tên là Tề Thiên, là người tiền nhiệm thiếu chủ Quách gia. Cái gì? Giang tiểu thư, nếu cô không muốn thực hiện hôn ước, cứ nói thẳng. Cần gì phải tìm một cái bia đỡ đạn như vậy? Bia đỡ đạn? Tôi không có nói đùa. Tôi thật lòng thích Tề Thiên. Giang Vũ Đồng, mẹ quá nể mặt con rồi, có phải không? Quách thiếu gia chịu thực hiện hôn ước với con là đã coi trọng con, coi trọng Giang gia chúng ta. Con không những không thực hiện hôn ước,
Còn thích cái tên vô dụng Tề Thiên đó. Hắn chỉ là một con cờ hó mất chủ, sao có thể xứng với con? Đúng vậy, Giang Vũ Thần. Cô là vũ thần nhất quốc lừng lẫy. Dưới một người mà trên vạn người, chỉ cần một bước là có thể lên trời. Còn Tề Thiên, thân phận thấp hèn, ở bên cạnh cô chỉ làm ảnh hưởng đến con đường làm quan của cô. Cô nên suy nghĩ cho kỹ. Con đường làm quan của ta thì có liên quan gì đến ngươi? Mẹ, con thật lòng thích Tề Thiên, không quan tâm thân phận, cũng không quan tâm địa vị. Hơn nữa con cảm thấy Tề Thiên nhất định không phải kẻ tầm thường. Láo xược, chỉ có người như Quách thiếu gia mới là người tài giỏi. Tề Thiên mà con nói, hắn chỉ là một tên vô dụng. Hắn có tài cán gì mà xứng với con? Hôn ước hôm nay con không đồng ý cũng phải thực hiện cho tốt. Được thôi, hôn ước. Giang Vũ Đồng tôi hôm nay tuyên bố hôn sự này hủy bỏ. Hôn sự của tôi phải do chính tôi làm chủ. Đưa điện thoại cho tôi. Alo. Tề Thiên, anh có đang bận không? Tôi ở Cửu Tiêu Điện tìm anh có chút việc. Anh qua đây một lát đi. Giang Vũ Đồng gọi điện, nói cô ấy đang ở Cửu Tiêu Điện, bảo mình đến đón cô ấy. Không biết đã xảy ra chuyện gì. Nếu cô ấy đã ở đó, vậy mình đến xem sao. Hy vọng mọi chuyện đều tốt đẹp. Giang Vũ Đồng sẽ bỏ hôn ước, chẳng khác nào tát vào mặt Quách gia tôi. Cô có biết điều này có nghĩa là gì không? Quách thiếu gia, cậu đừng giận. Tiểu Đông, mau xin lỗi Quách thiếu gia đi. Hôn ước này là chuyện đã được định sẵn từ đời này sang đời khác, nào phải chuyện con bé muốn hủy là hủy được. Hôn ước này đã xé bỏ rồi thì là xé bỏ rồi, không thể rút lại. Tôi cũng không muốn rút lại. Tề Thiên sẽ sớm đến đón tôi. Con Giang Vũ Đồng, đây là Cửu Tiêu Điện đấy. Cô nói tên anh trai vô dụng của tôi sẽ đến đón cô. Đừng nói đùa nữa. Đúng vậy, Cửu Tiêu Điện này chỉ người giàu sang quyền quý, người có địa vị cao mới được vào. Tề Thiên, hắn còn không có tư cách vào đây. Lấy gì mà đến đón cô? Sao nào? Mọi người không tin sao? Mẹ, hay là chúng ta đánh cược đi. Tôi cá Tề Thiên có thể vào Cửu Tiêu Điện này. Tôi cũng cá Tề Thiên tuyệt đối không phải là hạng tầm thường. Nếu hắn là người có bản lĩnh thì mẹ không được ép buộc con thực hiện hôn ước này. Bá mẫu, cứ đồng ý với Vũ Đồng đi. Tên anh trai vô dụng của tôi hiểu rõ nhất. Từ nhỏ đã bị tôi chà đạp dưới chân, chính là một tên vô dụng đúng nghĩa. Tôi hoàn toàn tự tin. Được, mẹ đồng ý. Nếu Tề Thiên thật sự là một tên vô dụng thì hôm nay con phải thực hiện hôn ước. Được. Đại nhân, Cửu Tiêu Điện này không phải ai cũng có thể vào được. Cô có nắm chắc không? Hy vọng lần này hắn cũng có thể giống như lần trước. Tề Thiên. Tề Thiên, anh cuối cùng cũng đến rồi. Cô đang làm cái gì vậy? Mẹ tôi muốn gả tôi cho Quách Quân. Anh giúp tôi một việc, giả vờ làm bạn trai của tôi được không? Mẹ, đây là bạn trai của con, Tề Thiên. Theo như giao ước, các người thua rồi. Đây chẳng phải là tên anh trai vô dụng của tôi sao? Tề Thiên, sau khi anh bị Quách gia đuổi ra khỏi nhà, nhanh chóng bám lấy Thi gia, lại quấn lấy Tinh Nguyệt Vũ Thần. Cái tài bám víu của ngươi quả thật lợi hại. Ngươi cũng sống tốt đấy, Quách Quân. Sau khi ta rời khỏi Quách gia, cái trước thiếu chủ này để cho loại người như ngươi làm. Ăn nói hàm hồ. Bá mẫu, vừa rồi Vũ Đồng nói là nếu Tề Thiên là một người xuất chúng thì cuộc đánh cược này mới tính là hắn thắng. Một kẻ dựa vào quyền thế Thi gia mới vào được cửa Cửu Tiêu Điện,
không thể tính là bản lĩnh được. Không sai, Tề Thiên, chúng ta vừa mới cùng Vũ Đồng đặt ra một cuộc đánh cược. Nếu ngươi muốn làm con rể Giang gia chúng ta, thì phải chứng minh thực lực của chính mình. Nếu không, ngươi phải ngoan ngoãn rời khỏi con gái ta. Được, ta không chỉ có thể chứng minh ta có đủ tư cách làm con rể Giang gia, ta còn có thể chứng minh ta còn mạnh hơn Quách Quân này nhiều. Mồm mép tép nhảy. Tề Thiên, ta biết sau khi ngươi bị Quách gia đuổi ra khỏi nhà, trong lòng rất khó chịu, muốn thể hiện trước mặt ta. Nhưng ta cũng nói cho ngươi biết, Quách gia là đệ nhất gia tộc Trung Nguyên, bền vững hàng trăm năm. Ta thân là thiếu chủ Quách gia, không phải loại công nhân quen nào đó cũng có thể đụng vào. Nói đúng lắm. Tuy nhiên, Vũ Đồng đã lập ra cuộc đánh cược, vậy thì ta so tài với ngươi một chút cũng không sao. Chi bằng hãy nói về chén trà trong tay ta. Chén trà này là một loại trà rất quý, không phải người quyền quý thì không uống được. Nếu ngươi có thể nói ra tên của loại trà này, có thể miễn cưỡng coi như ngươi bước chân vào giới thượng lưu. Thế nào? Được. Đã nếm thử rồi, chi bằng nói ra tên trà, chứng minh một chút phẩm vị của ngươi. Trà này ta không nói ra tên được. Bá mẫu, tôi đã nói rồi, Tề Thiên là đồ vô dụng mà, ngay cả một chén trà cũng không nếm ra được, còn dám tự xưng là nhân tài xuất chúng. Giang Vũ Đồng, ngươi thua rồi. Ý tôi là vị trà này quá tệ, không xứng để tôi biết tên nó. Nước trà thì nhạt, khói đục bốc lên, vị thì đắng chát. Đây đều là những khuyết điểm của nó. Tôi nói có vấn đề gì sao? Ý ngươi là trà này không xứng với ngươi. Không sai. Xa tận Quân Luân Khư miền Tây Trung Nguyên mọc lên một loại thần trà tên là Bích Lạc Hoàng Tuyền, nâu đủ nhờ tinh hoa nhật nguyệt tưới tắm. Sắc trà trong, hương thơm tự nhiên, uống lâu dài có thể kéo dài tuổi thọ. Nếu đem loại trà này so sánh với thân phận thì miễn cưỡng cũng xứng với ta. Khẩu khí thật lớn. Thần trà mà ngươi nói là cống phẩm của đại quốc, ngay cả hoàng tộc cũng khó mà nếm thử được. Một tên phế vật như ngươi cũng dám nói xứng với ngươi sao? Thôi được, có thể biết đến Bích Lạc Hoàng Tuyền của Côn Luân Khư cũng coi như có chút bản lĩnh. Nhưng mà lời này không phải cứ nói ra là được. Thế này đi, muốn cưới Giang Vũ Đồng, ngươi nên dâng lên Giang gia một phần sính lễ. Hôm nay vốn là lễ đính hôn, vậy thì hãy đưa lễ vật ra trước. Chiêu Tùng gạch nhử ngọc. Tôi nghe nói từ lâu, bá mẫu rất thích cổ họa. Bức Xuân Phong Cửu chuyển đồ này là bút tích thực của đại sư Đường Dân ngày xưa. Tuy không sánh bằng những bức họa cổ truyền, nhưng cũng vô cùng chân quý. Đây chính là lễ vật tôi tặng cho bá mẫu. Tốt, quả nhiên là thiếu chủ Quách gia. Ta muốn có bức họa này đã lâu lắm rồi. Tề Thiên, mưu kế Tùng gạch nhử ngọc, gạch của ta đã ném rồi, vậy ngọc của ngươi có phải cũng nên xuất hiện rồi không? Nhưng mà lễ vật này cũng không phải tặng bừa đâu. Muốn chứng minh thực lực của ngươi, ít nhất cũng phải đưa ra được lễ vật lọt vào mắt xanh của bá mẫu. Đương nhiên, ngươi đến vội vàng, chưa chuẩn bị cũng là chuyện thường.
Chúng ta có thể cho ngươi nửa giờ để từ từ chuẩn bị. Không cần. 30 phút quá lâu. Bá mẫu, không biết bức họa này của tôi so với Xuân Phong Cửu chuyển đồ của hắn thì như thế nào? Bức họa này là Lạc Thần Phú Đồ của Cố Khải Chi đời Đông Tấn đấy. Kỹ nghệ hội họa vô cùng cao siêu. Nó không chỉ là bảo vật trấn điếm của Cửu Tiêu Điện, mà còn là danh họa truyền thế. So với Xuân Phong Cửu chuyển đồ, tất nhiên là hơn hẳn một bậc. Vậy thì dễ rồi. Hôm nay Tề Thiên ta xin tặng bức họa này làm lễ vật cho bá mẫu. Giang Vũ Đồng, đây chính là Tề Thiên mà ngươi thích đó. Hắn chỉ là tên hề, thích làm trò hề thôi, không lấy ra được lễ vật ra hồn. Lại còn ở đây là bộ làm tịch. Ván cược này thắng bại đã quá rõ ràng. Có chơi có chịu. Tiểu Đông, hôm nay con bắt đầu thực hiện hôn ước, tránh xa tên bị ruồng bỏ này. Đợi đã, bá mẫu. Bức tranh của tôi rõ ràng quý giá hơn của hắn. Dựa vào đâu tôi lại thua chứ? Dựa vào đâu? Bảo vật của Cửu Tiêu Điện, ngươi tùy tiện gỡ xuống, cứ nói là quà ngươi tặng. Ngươi tưởng ngươi là chủ nhân Cửu Tiêu Điện sao? Đúng vậy, ta chính là chủ nhân Cửu Tiêu Điện. Cơm có thể ăn bậy, nhưng lời không thể nói bậy. Cửu Tiêu Điện là tiểu lâu đệ nhất Hoài Quan, trên trường quốc tế cũng là số 1 số 2. Người đứng sau hắn là Nhậm Ngã Hành. Từ bao giờ đến lượt tên vô dụng nhà ngươi? Tề Thiên, Cửu Tiêu Điện này Quách gia ta cũng nắm 5% cổ phần. Nếu nó thật sự đổi chủ, ta sẽ là người đầu tiên nhận được tin tức. Nhưng sự đã đến nước này, ta lại không biết nơi này đã đổi chủ nhân mới. Đó là do kiến thức ngươi hạn hẹp thôi. Bá mẫu, bức tranh này ngươi cứ nhận lấy. Nếu có vấn đề gì, ta sẽ bảo đảm. Tề Thiên, thật giả? Đừng nói đùa nữa được không? Ta chưa bao giờ nói đùa. Tề Thiên, ta thật sự bội phục cái tài năng khoác lác mặt không đổi sắc của ngươi. Vậy cũng tốt. Vậy hôm nay ta sẽ cho ngươi nhận rõ hiện thực, hiện nguyên hình. Alo Trương Giám Đốc, ở đây tôi có một người đang bịa đặt. Tôi muốn anh giúp tôi vạch trần bộ mặt thật của người này. Bá mẫu, bà ngồi đi. Tổng Giám Đốc Cửu Tiêu Điện Trương Quang Diệu sẽ đến ngay thôi. Tiểu Đông, nghe thấy chưa? Tên lừa đảo Tề Thiên này sắp bị vạch chân rồi. Con còn trông chờ gì vào hắn nữa? Tề Thiên ngày mai trò hề lòe bịp thiên hạ này không thể nào lên mặt được. Ta khuyên ngươi vẫn nên suy nghĩ cho kỹ, nên kết thúc chuyện này thế nào đi. Trương Quang Diệu, anh đến rồi. Quách thiếu gia, cậu tìm tôi có việc gì? Hôm nay tôi tìm anh đến chính là muốn anh vạch trần một tên hề. Không sai, Trương Giám Đốc chính là người này. Tự ý lấy xuống bảo vật của Cửu Tiêu Điện, còn nói hắn là cái gì? Chủ nhân mới ở đây, thật là ngông cuồng. Trương Quang Diệu phải không? Vậy thì anh hãy nói rõ với bọn họ, ta rốt cuộc có phải chủ nhân nơi này không? Giám đốc Trương, sau này sinh hoạt thường nhật của điện chủ nhất định phải chăm sóc chu đáo. Vâng. Ngươi là ngươi. Chuyện gì thế này? Ngươi quen hắn ta sao? Đương nhiên là quen rồi. Cái gì? Ta tận mắt chứng kiến Nhậm Ngã Hành đem Cửu Tiêu Điện tặng cho hắn. Hắn chính là tân chủ nhân nơi này. Hắn thật sự là Cửu Tiêu Điện này chính là Nhậm Ngã Hành nể mặt Tinh Nguyệt Vũ Thần chuyển tặng cho Tề Thiên. Nể mặt ta? Sao ta lại không biết chuyện này? Giang bá mẫu, không biết điện chủ Cửu Tiêu Điện này trong mắt bà có xứng đáng là nhân vật xuất chúng hay không?
Xứng đáng. Vậy theo như giao ước, các người cũng không thể nhúng tay vào hôn ước của Giang Vũ Đồng. Quách Quân, ta dù có rời khỏi Quách gia, cũng không đến lượt ngươi gào thét với ta. Tề Thiên, không ngờ ngươi quả thật có chút bản lĩnh, là ta xem thường ngươi rồi. Nhưng mà ngươi đừng quên, trong tay ta còn có bằng chứng ngươi giả mạo điện chủ. Nghi thức thăng chức ngày mai, điện chủ cũng sẽ đến. Chúng ta hẹn gặp lại. Quách Quân, ngươi chưa lấy bức tranh này kìa. Ai cho phép ngươi tự ý tăng giá với Thi gia lên gấp trăm lần? Tôi xin lỗi, Tề tiên sinh. Ngươi bây giờ gọi lại cho họ, bảo họ chuẩn bị cho tốt vào. Vâng, tôi đi làm ngay. Nhậm Ngã Hành là nể mặt ta mới tặng Cửu Tiêu Điện cho ngươi, nhưng ta biết rõ bản thân ta không có năng lực này. Tề Thiên, ngươi thành thật nói cho ta biết, ngươi rốt cuộc là ai? Ta quả thực chưa nói cho ngươi biết, quan hệ của ta và Nhậm Ngã Hành rất tốt. Đừng lừa ta nữa. Thứ mà ngươi che giấu vĩnh viễn không chỉ có vậy. Nhưng mà nể mặt ngươi hôm nay đã giúp ta. Ta nói cho ngươi một bí mật với ngươi. Bí mật? Thật không giấu gì. Cách đây không lâu, ta đã tìm được tung tích của mẫu thân ngươi. Mẫu thân ta sao? Bà ấy hiện giờ đang ở đâu? Ngươi đừng kích động. Bà ấy vẫn rất khỏe mạnh và an toàn. Nhưng nếu ta nói cho ngươi biết vị trí của bà ấy, thì bà ấy sẽ gặp nguy hiểm. Bởi vì Quách gia cũng đang tìm bà ấy. Cho nên ta mới muốn xác nhận thân phận của ngươi. Ta muốn biết ngươi có năng lực bảo vệ bà ấy hay không. Ta nói cho ngươi biết tất cả. Ngươi dẫn ta đi tìm mẫu thân ta. Được.